Nhiều người nước ngoài thuê nhà trồng cần sa trái phép tại Bình Thuận. Tình hình trồng cần sa trên địa bàn tỉnh Bình Thuận diễn tiến phức tạp, khó phát hiện và có cả người nước ngoài thuê nhà để trồng cần sa trái phép. Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận vừa có báo cáo sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 36/CT-TVK của Bộ Chính trị về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác phòng, chống và kiểm soát ma túy, phức tạp ma túy từ Tam Giác Vàng. Trong những năm gần đây, hoạt động sản xuất ma túy tại khu vực Tam Giác Vàng diễn biến phức tạp, nhất là số lượng ma túy tổng hợp, trở thành nguồn cung cấp chính cho thị trường ma túy bất hợp pháp ở châu Á. Ma túy được vận chuyển từ Tam Giác Vàng đi các nước, đặc biệt qua Việt Nam đến nước thứ ba, các đối tượng vùng giáp biên và vùng trọng điểm về hoạt động mua bán, vận chuyển ma túy như tại thành phố Hồ Chí Minh mở rộng tiêu thụ ma túy đến các tỉnh lân cận, đồng thời tìm nơi cất giấu, kho bãi trung chuyển ma túy đi các địa bàn khác. Trong đó, Bình Thuận là địa bàn đang phát triển kinh tế, dịch vụ du lịch và là nơi các đối tượng tội phạm ma túy hướng đến gia tăng hoạt động. Tình trạng ma túy trôi dạt trên biển được phát hiện thu giữ với số lượng lớn vẫn còn diễn ra. Tính đến tháng 6 năm 2024, toàn tỉnh có 1.561 người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý, phần lớn ở lứa tuổi thanh thiếu niên, không có việc làm hoặc việc làm không ổn định, thường xuyên tụ tập sử dụng ma túy, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh, trật tự. Qua 5 năm, toàn tỉnh đã phát hiện, triệt phá 2.250 vụ trên 3.311 đối tượng phạm tội ma túy. Trong đó, Bộ đội Biên phòng trực tiếp triệt phá 145 vụ trên 160 đối tượng. Với vai trò nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng, chống tội phạm ma túy, lực lượng công an đã phát huy tốt vai trò tham mưu là lực lượng tiên phong, đi đầu, nỗ lực nắm tình hình, đấu tranh hiệu quả với tội phạm về ma túy. Viện Kiểm sát Nhân dân 2 cấp đã thực hành quyền công tố, kiểm soát việc giải quyết 1.899 vụ trên 2.633 bị can phạm tội ma túy. Tòa án Nhân dân 2 cấp đã thụ lý 2.180 vụ trên 2.913 bị cáo, giải quyết 2.060 vụ trên 2.834 bị cáo, đạt tỷ lệ 97,7%. Nhiều vụ trồng cần sa trong phòng ngủ. Tình hình trồng cần sa trên địa bàn tỉnh diễn ra phức tạp, khó phát hiện. Việc trồng cần sa với số lượng lớn tập trung ở miền núi, khu vực giáp ranh với tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu nơi ít người sinh sống. Cơ quan chức năng đã phát hiện, xử lý 13 vụ trồng cần sa, trong đó có 2 trường hợp là người nước ngoài thuê nhà để trồng cần sa. Cụ thể, Setko Dmitry quốc tịch Nga, tạm trú phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết trồng 27 cây cần sa, tàng trữ 3 kg cần sa khô, bị phát hiện ngày 24 tháng 12 năm 2021. Và Tòa án Nhân dân tỉnh đã tuyên phạt Setko Dmitry 7 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Kusanarev Dmitry, quốc tịch Nga, tạm trú phường Hàm Tiến, Phan Thiết, trồng 7 cây cần sa, bị phát hiện ngày 23 tháng 8 năm 2022, đã xử phạt hành chính 3,5 triệu đồng và bị trục xuất khỏi Việt Nam. Ngoài 2 vụ trên, tháng 4, 2021, Công an Phan Thiết còn phát hiện ông Jeffrey, 55 tuổi, quốc tịch Canada, đang trồng cây cần sa tại nhà vợ là bà Hát ở xã Thiện Hiệp. Làm việc với cảnh sát, ông Jeffrey khai trồng cần sa, mục đích trị bệnh và xuất trình một giấy phép của Canada với nội dung cho phép trồng không quá 25 cây cần sa để trị bệnh. Tuy nhiên, giấy phép này không có giá trị pháp lý tại Việt Nam. Cơ quan chức năng đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Southern Trường Xuân, công ty cổ phần cao su Thắng Lợi và nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4 có phát sinh hoạt động mua bán, quản lý hóa chất, tiền chất ma túy, không có giấy phép đủ điều kiện kinh doanh hóa chất, quản lý tiền chất công nghiệp sai quy định. 3 doanh nghiệp trên bị xử phạt vi phạm hành chính trên 80 triệu đồng. Ngoài ra, có một đơn vị y tế bị mất cắp thuốc gây nghiện đã kiểm điểm rút kinh nghiệm đối với 5 cá nhân liên quan đến vụ việc. Tệ nạn ma túy tuy có chiều hướng được kiềm chế nhưng kết quả chưa bền vững, tội phạm ma túy tiếp tục gia tăng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến an ninh, trật tự. Tình hình trồng cây cần sa vẫn còn diễn ra. Một số cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và một số ít người đứng đầu chưa quan tâm đúng mức công tác phòng, chống và kiểm soát ma túy nói riêng, còn xem đây là nhiệm vụ của lực lượng công an, báo cáo nhấn mạnh.